Bấm nữa. Có nút bấm mà. Thì nó bấm đi. Hay cởi nó ra. Cởi nó ra đi đi. Mệt quá thì bỏ đi, mình bật như vậy cái ra thôi. Ok, happy new year. Chúc tất cả mọi người vui vẻ, hạnh phúc. Ok. Năm cũ bước qua năm mới, tất cả những cái gì xui xẻo bỏ. Covid họ đánh. Đó, mình mà chơi happy sinh nhật hả mày? Trời gì mà. Happy new year. Happy new year. Happy new year. Happy New Year. Đảm đang ta tâm lưới dâng theo dòng giữa mùa lúc lên ngập đông, dòng là dòng cuộn mau khiến xuồng là xuồng chìm sâu, mẹ quăng chiếc phao cho con để mình bị cuốn mà khóc. Ê, mới make up cái nhè. Ôi, người mẹ cừu long mắt biết môi hồng, một đời yêu con thương chồng, tâm lòng như nước trong. Ôi, người mẹ ba mẹ mất con mất nhà chưa đau thương lầm than đã nữa thêm biết bao nụ qua, mẹ là mẹ phương Nam tấm lòng ngọt ngào bao dung, mẹ là mẹ cửu long sống đời giản dị thủy chung, ngày mai nước tôi ngập đông dân xinh đẹp hình chính con rồng. Trời, hát nước mắt trời sương. Hết rồi, hát vậy thôi mà cũng khóc rồi sao? Khóc là gì? Tại sao cái số lượng nó xuống lại còn tăng mà? À, khóc là gì? View nó lượt view xuống. À, mẹ hát mà lượt view của con xuống là sao? Mẹ hát mà lượt view nó xuống làm sao? Cho chị cái giấy đi. Giấy...